Nè bà rô sạc tờ bơ tư xin án ok. Nè, mơ bầu. Nhìn đã còn bầu. Mơ trái ủ, trái bầu. Chờ khá nô, chờ khá đi. Trái chờ nô. Trái chờ nô. Mơ bà rô nâng nhầm mơ phí đo ngay. Tôi đây ao bà rô. Vẫn mà chụp chì mùi khá bát. Sổ phí. Lọc tiết hàng ngày nè. Nhưng mà mà mơ mà lung trái. Thì hà thà mà lung. Dư đưa có cái cặp lung đã trái. Rừng tẹt trái chẳng nè. Ok là nhưng mà mơ bì nè con. Hay khai này cái chì khai rồng nghĩa. Cứ chì thức khai. Chọt bọ. Hay có chì khai trái lang đại bạn. Cứ ai ta khai mên tức trở chạ. Rồi chụp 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 rừng. Cứ trái lang đại bạn. Ok. Ai cứ ta khai này cứ khai chuyện mèn. Thôi bây giờ dương thơ vô mà lung tam nhu sai tam na ở tầm miền đường nhu nhu dương thơ tao về trời đang làng hay cái lại na đầm mục trái đừng đăng tờ làng rồi phải rồi bây giờ thơ mà lung nhưng mà ban thọt thế vì sự cảm thiệp thọt đấy chẳng nên như một mưa món lẽ ra tha nom ao bong bong pro pro tầm mưa tàu ba trái do tầm ọc nên mong ở miền vì cảm thiệp chích qua lư thơ mà lung thế nhưng thơ tục nhưng một bữa mình cần tha thọt thế cứ thơ tục về lên đập về hay có chuyện ta khơi trai lang ấy chứ có chấp đam thọt ok hãy có phải tự tam đàn video này từng ngọc này to vì mực bị cầm phép bị cào từng ngọc này bị đang con bao tay con bao nhiêu năm mốc đường đà tàu ấy à lâu như thưa ca đào về tàu lại trai các bạn con bao nhóm bạn tàu ấy nắng lại đúng nhóm chấp đó là tao hoa ta ta mơ pi sự cam phép trai mà lung đừng ngọt nè bạch lang mai bảo bạch lang đi nó nắng á nó nắng á cùng cho mau cùng cho mắt nè lung em lung xanh hết rồi sạch tao mới tự sinh đàn ok nè mai bảo đi nãy còn bảo mơ trai ủ trai bảo cho cái đâu cho cái đi trai cho nó trời ơi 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 trời chắp luôn chắp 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 rồi chắp chắp phản mười trái vào im lùng mày ghé đâu cái cá vừa một đây cá tròn bị to thần nồi làm cho dễ làm không rồi con à anh kia còn bán hàng ôi anh ơ lại đi bạn thưa ăn còn bán hàng cùng lên cùng lên cùng lên nè bro trai mà cả thôn nó bro, thật cranh.